Kênh YouTube Cộng đồng yêu thương kính chào quý vị và các bạn ngày mới. Kính thưa quý vị và các bạn, Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ kính yêu của dân tộc ta, đã hiến dâng tất cả tình cảm, trí tuệ và cuộc đời cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân ta. Người đã để lại tài sản vô giá là tư tưởng và tấm gương, đạo đức, phong cách trong sáng, mẫu mực, cao đẹp, kết tinh những giá trị truyền thống của dân tộc, của nhân loại và thời đại. Học tập và làm theo tấm gương, đạo đức, phong cách của Bác là niềm vinh dự và tự hào, là nhiệm vụ rất quan trọng và thường xuyên đối với mỗi cán bộ, đảng viên và mỗi người Việt Nam. Hôm nay mục sổ tay học tập và làm theo tấm gương, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, trên kênh YouTube Cộng đồng yêu thương tiếp tục giới thiệu tới quý vị và các bạn câu chuyện về Bác Hồ kính yêu của chúng ta qua trích đoạn lời kể của giáo sư, tiến sĩ Hoàng Chí Bảo. Thời gian thì rất có hạn, mà câu chuyện về Bác Hồ thì không bao giờ là đủ cả. Chuyện Bác Hồ dẫu trăm năm vẫn chưa thấu ngọn nguồn. Ta sẽ còn để cả cuộc đời nghiên cứu về Bác. Càng hiểu Bác bao nhiêu, càng thương yêu Bác bao nhiêu, thì việc học tập làm theo Bác của chúng ta càng trở nên sâu sắc và có ý nghĩa bấy nhau. Tôi xin tập trung giới thiệu với tất cả các đồng chí vào mấy điểm chính như thế này. Bác là chủ tịch Đảng, tức là còn cao hơn Tổng Bí thư cơ. Chủ tịch Đảng là người sáng lập cơ mà. Tổng Bí thư là đứng đầu trung ương thôi. Ông Lê Duẩn là Tổng Bí thư giảng lý luận cho cán bộ cao cấp. Bác là chủ tịch Đảng, bác ngồi nghe dự giờ. Bác là nhà giáo mà, bác rất chú trọng vấn đề dự giờ đấy các đồng chí. Bác đi dự giờ dạy lịch sử, dạy địa lý ở trường Chu Văn An. Tan giữa lớp, bác còn bảo cô giáo là giữ học trò lại, bác kiểm tra. Bác gọi đến chỉ bản đồ, có biết chỉ đâu. Thế là bác mới hướng dẫn cách chỉ bản đồ như thế nào. Cô giáo dạy sử, dạy địa thì biết có quá là một kỹ năng đấy. Ở Chu Văn An đấy, bác là chủ tịch Đảng, bác đến tận Thành ủy Hà Nội, bác giảng cho lớp đảng viên trẻ, lớp đối tượng Đảng đó. Thế bây giờ bác dự giờ của Tổng Bí thư. Tổng Bí thư giảng cho cán bộ cao cấp nguồn đấy. Như bây giờ là gọi là cán bộ nguồn. Ông ấy giảng đúng chủ đề đại đoàn kết, là cái chủ đề máu thịt của bác ấy. Thuận vợ thuận chồng bể đông tát cạn, thuận bè thuận bạn tát cạn bể đông. Ông ấy ngâm nga như vậy. Bác đứng lên luôn. Bác bảo bác có mỗi một mình bác thôi, bác biết thuận với ai ở đây bây giờ đấy, càng thấy thương bác. Và bác trả lời ngay này: phải có đôi các chú ạ, có đôi, chứ một nó lẻ loi đơn chiếc lắm, nó trái lẽ tự nhiên. Cho nên không có đôi thì bác sẽ làm việc bằng hai để bù lại. Mỗi người làm việc bằng hai vì miền Nam ruột thịt ra đời trong cái bối cảnh đó, trong cái câu chuyện nỗi lòng của bác như thế. Chứ còn bác là một con người mà tài hoa nhiều phương diện, bao nhiêu người yêu quý bác, yêu quý bác lắm. Thanh niên, đúng không? Thanh niên lúc nào chỉ muốn gần bác, kể cả thanh niên gái, thanh niên trai. Nam thanh niên đến gần bác hút là để xin thuốc lá, cứ ngắm bác hút thuốc lá say sưa, đợi bác hút hết nửa điếu rồi mới chìa tay ra bác cho cháu. Bác phải thân thiện thế nào ta mới dám làm thế chứ, có ai thế đâu. Bác có cho đâu, bác cũng cười, bác cũng hút tiếp. Bác lấy một điếu nguyên vẹn bác cho, điếu mới nguyên vẹn. Bác nói câu hay lắm. Bác không có gia đình, không có vợ có con, nhưng bác học được lời ăn tiếng nói của ông cha mình, gọi là dân gian, văn học dân gian, tục ngữ ca dao bác rất là thành thạo. Bác bảo sao mà chú khôn thế, gái một con thuốc ngon nửa điếu chú lại xin của bác đấy. Thế đúng là một phải con người như thế nào bác mới hiểu thấu đến thế. Thế còn các cháu gái đấy đến gần bác chỉ khóc, chưa kịp nói câu nào đã khóc vì xúc động quá. Mà ta cứ xem cái bộ phim lễ tang bác, ta biết có đau đớn không. 50 năm rồi mà nó vẫn cứ xôn xao như ngày hôm qua hôm nay vậy. Các cháu gái chỉ khóc, nhất là các cháu dũng sĩ diệt Mỹ ở miền Nam. Bác cho ra chữa bệnh, rồi được thăm miền Bắc và thăm bác. Bác ân cần chu đáo lắm. Bác dặn Bộ trưởng Bộ Y tế Phạm Ngọc Thạch phải nghiên cứu chế các loại thuốc để chăm sóc các cháu gái. Chiến tranh rồi sẽ kết thúc, phải làm sao cho các cháu vẫn làm vợ làm mẹ được. Bác thương thế không ạ? Nên các cháu gái càng thương bác, ra chỉ khóc. Bác bảo ra với bác phải vui lên, mà sao cứ khóc vậy?
Thế là càng nức nở hơn. Bảo thưa bác, khó mấy chúng cháu cũng không sợ, hy sinh mấy chúng cháu cũng không sợ. Chúng cháu chỉ sợ nhất phải nghe bác Hồ 100 tuổi. 100 tuổi tức là mất. Mà quả nhiên rồi cái điều đó xảy ra. Bác nghe bác rất xúc động. Mà lúc bây giờ là bác 79 tuổi này, năm cuối cùng này. Mà đi bên cạnh bác bao giờ cũng là Thủ tướng Phạm Văn Đồng. Bác quay sang Thủ tướng, bác hỏi: chú Tô, năm nay bác bao nhiêu tuổi? Thủ tướng bảo: thưa bác, năm nay bác đúng 79 tuổi. Bác bảo: vậy là còn 21 năm nữa bác mới 100 tuổi. Bác nói đánh Mỹ 5 năm, 10 năm, 15 năm, 20 năm, chứ bác có nói 21 năm đâu. Các cháu đánh Mỹ giỏi, bác vui, bác khỏe, thì bác sẽ sống lâu hơn để gặp các cháu. Ai cũng khóc. Có ngờ đâu chỉ mấy tháng sau, tất cả nước mắt lưng tròng, đeo khăn tang trên ngực để chờ bác. Đấy là những điều mà chúng ta phải hiểu hết để thấu đáo con người của bác như thế. Tức là thấm đẫm chất nhân văn, chất con người. Nhân đây ta lại có dịp trở lại câu chuyện giáo dục. Như lúc đầu tôi nói là phương pháp rất quan trọng. Bác rất chú trọng về phương pháp. Tại sao bác về Hải Phòng 9 lần? Thành phố cảng. Hải Phòng là nơi đặt rất nhiều trường miền Nam tập kết. Các cháu bé tập kết bây giờ thì toàn cán bộ cao cấp hết. Bộ trưởng, thứ trưởng, đại tướng, đại tá đủ hết. Rồi các giáo sư trí thức lớn, nghệ sĩ đều từ đây mà ra cả. Nuôi dưỡng mầm non cho đất nước, tính toán lâu dài. Bác về thăm Hải Phòng nhiều lần chính là thăm các cháu học sinh miền Nam. Miền Nam trong trái tim tôi. Cô giáo hiệu trưởng báo cho bác là các cháu đa số là ngoan, học giỏi, nhưng cũng không ít cháu hư lắm. Không học, bỏ lớp, bỏ trường đi chơi, cãi thầy, cãi cô, đánh cả bạn, nhớ nhà, nhớ quê hương không học. Cứ tưởng 2 năm thì trở về, ai ngờ 21 năm mới thống nhất đất nước. Bác rất lo. Bác bảo tập trung tất cả các cháu ở bãi cỏ rộng, có bóng mát, bác nói chuyện. Mà biết tính bác là hay cho kẹo các cháu, chuyên bưng một đĩa kẹo đầy ra để bác phát cho các cháu. Bác có phát đâu. Mọi khi bác ân cần chia cho từng cháu một, còn hôm nay bác không phát. Bác muốn để các cháu tự đánh giá và tự lấy kẹo. Ta học bác về phương pháp sư phạm nhé. Bác bảo là bác nghe các cô giáo, thầy giáo báo cáo là các cháu rất ngoan, học giỏi, bác rất khen. Bác cố động viên, không nói cái khuyết điểm. Bây giờ bác thăm các cháu và chia kẹo cho các cháu. Bác chỉ ra tiêu chuẩn, như kiểu ta ra đáp án. Cháu nào ngoan thì lấy 2 chiếc kẹo, tự lấy 2 chiếc kẹo. Cháu nào chưa ngoan hãy lấy 1 chiếc thôi, rồi ngoan bác sẽ thưởng thêm. Rất là tinh tế. Một cái ví dụ cụ thể đó mà tinh tế vô cùng về sư phạm chứ. Ý bác là 1, xem các cháu tự đánh giá thế nào. 2 là tìm xem cháu nào là cháu hư qua cái đức tính trung thực của nó. Đấy, sư phạm nó có cái giả thuyết là thế đấy không? Đặt ra để mà tìm câu trả lời. Trong nghiên cứu là như vậy. Quả nhiên các cháu nó coi là nó ngoan, nó cứ lấy 2 chiếc một, vèo cái là hết cả đĩa kẹo của bác. Đến cái số cháu trai nghịch ngợm, đầu tóc rối bù, mắt rất sáng linh lợi, nhưng mà trông nghịch ngợm lắm. Nó cứ lưỡng lự mãi, cuối cùng nó lấy 1 chiếc. Thế là bác biết rồi đấy. Bác bảo sao cháu chỉ lấy 1 chiếc vậy? Thế là òa lên khóc. Con người ta là thế, được quan tâm, được quan tâm đến, chăm sóc đến đấy, là cái cảm xúc con người, nhân tính nó trỗi dậy. Người ta là thiên lương, cái phẩm chất tốt đẹp vốn có đấy. Thế là òa lên khóc. Bác bảo nín đi nào, con trai không được khóc. Bây giờ kể cho bác nghe vì sao nào. Bảo thưa bác,
Bác bảo chưa ngoan, bác chỉ cho một chiếc thì cháu chỉ dám lấy một chiếc thôi, cháu chưa ngoan. Bác bảo thích chưa ngoan như thế nào kể bác nghe. Bảo thưa bác, cháu đánh bạn, cháu cãi thầy cãi cô, cháu bỏ lớp đi chơi. Thế là đúng như cô hiệu trưởng nói nhé. Bây giờ bác đưa ra kết luận, đúng là một nhà giáo. Bác bảo cháu biết là mình chưa ngoan, tức là cháu đã ngoan rồi. Bác cho cháu thêm một chiếc nữa. Đấy. Biết là mình chưa giỏi, tức là đã giỏi rồi đó. Biết là mình còn kém, tức là đã khá hơn hôm qua rồi. Đấy. Đấy. Trong sư phạm nó có cái điều tinh tế như thế. Thì chính cháu bé đó sau này lớn lên thành dũng sĩ diệt Mỹ, thành anh hùng lực lượng vũ trang, mà không bao giờ quên cái câu chuyện ngày xưa tuổi thơ đã được bác chăm sóc như vậy. Các đồng chí ở trong này có nghe chuyện ở Hà Nội nó có cái trường rất nổi tiếng là trường Trưng Vương. Trường Trưng Vương là trường đặc biệt là học trò toàn con gái thôi, gọi là trường nữ học. Năm 45, 46 trước đó là trường Đồng Khánh ở Huế. Thế mà bác bận như thế mà tại sao khai giảng năm học đầu tiên bác đi thăm các trường các lớp? Bác vào trường Trưng Vương, bác dự giờ đúng 1 giờ tiếng Anh. Thời trước ngoại ngữ đã dạy chú trọng lắm thì tiếng Anh. Cô hiệu trưởng mời bác đi dự giờ, bác chọn đúng 1 giờ tiếng Anh. Và bác dự giờ, bác chỉ luôn một cháu gái 13 tuổi đứng lên phát âm cho bác, đọc cho bác nghe, bác chữa lỗi phát âm cho. Cháu bé đó là ai đấy các đồng chí? Cháu bé đó sau này là giáo sư, tiến sĩ toán học Hoàng Xuân Sính. Đồng chí là học sư phạm, học khoa toán nhé, thì biết cô giáo Sính. Sau này bà là hiệu trưởng Đại học Thăng Long. Bà ấy viết hồi ký, bà suốt đời tôi không bao giờ quên được cử chỉ ân cần đó của bác, như một người thầy, như một người cha vậy. Bà Hoàng Xuân Sính là người phụ nữ Việt Nam đầu tiên bảo vệ thành công luận án tiến sĩ toán học tại Pháp. Trong những năm chống Mỹ cứu nước, viết luận án tiến sĩ trong hầm cơ mà, rồi mang sang Paris bảo vệ cơ mà. Giỏi đến như vậy. Cho nên phụ nữ chúng ta rất đáng tự hào nhé, vì nhiều tiềm năng lắm đấy. Có điều là có biết khai thác và nuôi dưỡng hay không thôi. Đấy. Mà tất cả là từ tình thương của bác như thế. Do độc lập ấy. Kênh YouTube Cộng đồng yêu thương xin trân trọng cảm ơn giáo sư, tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, cảm ơn các đồng chí, quý vị và các bạn quan tâm. Mục sổ tay đẩy mạnh về học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh hôm nay xin tạm dừng. Hẹn gặp lại các đồng chí, quý vị và các bạn ngày mới trên kênh Cộng đồng yêu thương. Mời nhấn đăng ký kênh và chia sẻ, lan tỏa chân thành cảm ơn.